Có bao giờ bạn giữ một lời hứa đến mức sẵn sàng đánh đổi cả mạng sống chưa? Đã từng có một người như thế, không phải vì ngu dại mà vì trái tim quá trong sạch. Câu chuyện này có thể khiến bạn nhìn lại chính mình và hiểu vì sao Đức Phật dạy rằng người giữ trọn lời hứa là người giàu nhất thế gian. Ngày xưa, khi còn trong tiền kiếp Bồ Tát, Ngài sinh ra làm vua Telabata, một vị vua trẻ tuổi nhưng tâm chân thật, sáng như ngọn đuốc giữa đêm dài vô minh. Trong một lần du hành, nhà vua lạc vào rừng sâu và bị quỷ dữ giam cầm. Cái chết ở ngay trước mặt, không còn đường lui. Con quỷ đặt điều kiện: nếu muốn rời khỏi rừng, nếu muốn cứu cả đoàn tùy tùng, nhà vua phải thề rằng khi trở về hoàng cung, Ngài sẽ quay lại đây. Một lời hứa đổi lấy mạng sống của bao người. Nhà vua gật đầu, không phải vì ham sống mà vì lòng từ bi, không nỡ để ai phải chết thay mình. Khi được thả ra, các cận thần run rẩy van xin: bệ hạ, quỷ dữ chỉ nói suông thôi, ai lại quay lại chỗ chết? Đi là sống, quay lại là mất tất cả. Nhưng nhà vua chỉ mỉm cười. Trên gương mặt ấy không có sợ hãi, chỉ có sự bình yên của một người xem cái chết nhẹ như hơi thở. Ngài nói: ta đã hứa, người giữ trọn lời hứa, dù trước mặt là vực sâu, vẫn phải bước tới. Bởi nếu ta phản bội chính lời nói của mình, thì ngai vàng này giữ lại để làm gì? Danh vị này giữ lại để làm gì? Một đời người, quý nhất chính là chữ tín. Nhà vua quay lại rừng sâu. Mỗi bước chân là một lời tiễn biệt, mỗi tiếng gió như tiếng khóc của muôn dân. Nhưng trái tim Ngài không hề dao động, vì đó là con đường đúng, con đường của bậc đại nhân. Khi Ngài trở lại, con quỷ hiện ra. Nó kinh ngạc bởi chưa từng tin có ai giữ lời đến mức ấy. Trước mặt nó là một con người hiên ngang, dám lấy mạng sống của mình để bảo toàn một lời hứa đã thốt ra bằng cả trái tim. Giây phút ấy, cả khu rừng ai em lặng. Con quỷ xúc động nói: từ xưa đến nay, ta chưa từng thấy ai giữ chữ tín như ngươi. Ngươi không cần chết nữa. Từ nay, ta xin nguyện hộ trì ngươi như một người em nhỏ. Đức Phật kể lại câu chuyện này cho các vị tỳ kheo để dạy rằng chân thật không phải là nói những lời hay đẹp, mà là sống trọn với điều mình đã nói. Một người có thể nghèo tiền bạc, nhưng đừng bao giờ nghèo lòng tin. Giữ được lời hứa là giữ được phước. Đánh mất chữ tín, phước cũng theo đó mà tan. Nghe đến đây, xin bạn thử hỏi lòng mình một chút. Có lời hứa nào bạn đã vô tình quên chưa? Có ai đó đang đợi bạn giữ lời mà bạn chưa kịp quay lại hay không? Đời người vô thường lắm. Đừng để đến lúc muộn màng mới tự hỏi rằng mình đã sống có xứng đáng với chính lời nói của mình chưa. Nếu câu chuyện này làm trái tim bạn mềm lại một chút, nếu bạn muốn nhiều người hơn nữa hiểu được giá trị của chữ tín trong đời, hãy chia sẻ video này như một cách gieo duyên lành. Nguyện ánh sáng của lòng chân thật trong câu chuyện tiền kiếp của Đức Phật soi rọi đến bạn trong từng quyết định của cuộc đời. Nam mô Bổn Sư
Thích Ca Mâu Ni Phật.